Xin chào tất cả các bạn đến với kênh Cam Series Channel. Các bạn có nhớ mình không? Mình là Khanh nè. Những video lần trước thì mình có giới thiệu về ngôi nhà ống nước và giới thiệu về nhà mình này. Hôm nay thì mình sẽ không làm về chủ đề đấy và mình sẽ làm về slime, chủ đề slime nha các bạn. Bạn nào có nhu cầu mua slime thì đến cửa hàng My Kingdom nha. Cửa hàng ở đó đồ rất là chất liệu các bạn. Chất liệu rất là tốt, không độc hại đâu các bạn ạ. Hôm nay nhiều bạn hỏi, hôm nay không có bạn Vi các bạn ạ. Tại vì hôm nay thì có cái dịch corona cho nên bạn phải ở nhà rồi. Dịch này rất nguy hiểm nên tụi mình ở nhà rồi. Thôi, kênh của bạn ấy là Rosie Channel nha các bạn. Mình là Cam Series Channel. Và bây giờ mình cùng review slime thôi. Loại slime đầu tiên là slime Swiss Galaxy. Slime này mình mua ở hãng Slimy các bạn nhé. Đây là Slimy này. Swiss Galaxy có nghĩa là ngân hà ngọt ngào. Bây giờ mình sẽ quay cho các bạn slime nha. Mình sẽ mở ra mình chơi thử. Ui, bạn ơi, trên nó có mấy cái hạt cốm này các bạn ạ. Ôi dồi, trời, nó dính tay quá các bạn ơi. Các bạn chờ mình một lát nha. Bây giờ mình sẽ vào luôn. Mình đây các bạn ơi, mình đã quay trở lại rồi. Slime này rất là dính. Lúc nãy mình đã động vào một chút cho nên là tay mình bận, sau đó mình đi rửa tay nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đổ ra mình chơi nha. Đầu tiên là phải lau tay đã các bạn ạ. Ôi đây rồi, sẽ mở ra nha. Ui. Mình cũng có một loại slime nữa các bạn ạ. Mình sẽ chơi thử em này trước. Các bạn nhìn này, rất là dẻo. Ây. Các bạn nhìn kìa. Dính tay rồi bạn ạ. Wow. Mình rất là dẻo các bạn ơi. Bạn ơi, thả đi ạ. Rồi, mình sẽ giới thiệu slime tiếp theo nha. Mình sẽ đầu tiên trước tiên mình sẽ cho vào. Ui dồi, các bạn ơi, các bạn có nghe thấy tiếng gì không? Như tiếng lấy rắm đấy các bạn ạ. Rồi, mình sẽ cắt slime này đi nha. Tiếp theo mình giới thiệu đó là chính là slime nước, cũng là của hãng Slimy nha các bạn. Tại vì cái slime này nó bọc trong một cái túi các bạn ạ, cho nên là mình phải cắt cái túi ra mình lấy slime, cho nên đựng trong cái hộp này. Hộp này là hộp slime cũ của mình. Slime trong đây, thực ra cái hộp slime này là hộp của một loại slime mua ở nhà sách. Slime đấy nó không chất lượng gì cả các bạn ạ. Và mình sẽ vứt slime đấy đi để nó bị cứng lại các bạn ạ. Nên mình giữ lại cái hộp và mình đã lấy làm cho cái hộp này nè. Rồi, đây nó. Rồi mình sẽ đổ ra, đây chính là slime nước này các bạn. Đây này, màu nó tối. Nó có mùi vanilla, còn cái này là có mùi kẹo bông gòn nha các bạn. Mùi vani các bạn, rất là thơm. Slime này thì mùi rất là thơm. Ôi dồi các bạn ơi, dính quá. Khuấy. Các bạn ơi, làm nước không phải chơi như thế này đâu các bạn. Mình sẽ khuấy lên. Rất là vui luôn. Nó như nước ấy các bạn. Bạn nhìn nhá. Mình sẽ cầm lên các bạn, mình chảy xuống cho các bạn nhìn. Rất là lỏng. Trong đây chỉ có những viên OP các bạn. Đây này, những cái trang trí.
Trong đây thì nó sẽ không có chom các bạn ạ. Slime này nó màu hơi tối, người ta cho sẵn màu tối rồi, mẹ mình mua cho nên là mình không được chọn. Mẹ mình chọn màu này. Ở đây có hai màu, một màu là màu xanh này, nhiều màu lắm các bạn. Nhưng mà ở My Kingdom lúc đấy là chỉ hết rồi các bạn ạ. Chỉ còn mỗi màu này và màu trắng thôi, màu trong suốt thôi. Mẹ muốn màu này này. Màu này nó cũng lúc mà cầm lên nó như trong suốt này các bạn này. Mình nhận. Ôi dạ. Ê các bạn ơi. Slime này thì nó không dính tay mấy các bạn ạ. À, mình bị dính rồi. Úp rồi. Nhưng mà có thể gỡ ra rất nhanh. Chỉ trong 1 giây đã gỡ được rồi các bạn ạ. Slime rất dễ thương. Mình sẽ cất vào hộp nha. Video của mình đến đây là kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn trong video nhớ. Các bạn nhớ like, share, ủng hộ kênh mình, đăng ký kênh và nhấn vào cái chuông bên dưới nha. Hẹn gặp lại các bạn trong video mới. Bye bye.